và Quốc Hân. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Vang thử nhá, đừng có cua tôi nha, cua cũng không dính đâu. Ở một mình với vợ em mới bộc lộ tính ghen. Nói muốn chia tay thiệt đi cái. Xin mời quý vị, chúng ta hãy dành tràng pháo tay để đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Chào hai em. Chào anh chị. Rồi, mời hai em giới thiệu về mình. Em tên Nguyễn Phúc Quý Thành, năm nay em 23 tuổi. Em là kỹ sư hóa học. Quý Thành. Dạ. Trời ơi, 23 tuổi mà có vợ là đúng là nhỏ quá đúng không? Ủa lấy vợ bao lâu rồi? Dạ em lấy vợ là 6 tháng. 6 tháng. Thành lúc đó là 22 tuổi. Còn em? Dạ em tên là Trần Thị Kim Hằng, năm nay em 22 tuổi, em mới tốt nghiệp đại học. Anh hỏi nè, Hằng với Thành là quen nhau trong trường hợp? Dạ tụi em quen nhau là tụi em học chung trường cấp 3 năm, nhưng mà lúc đó tụi em chưa biết nhau. Rồi sau đó tụi em mới tình cờ thấy Facebook của vợ em, rồi thấy vợ em xinh xắn rồi muốn làm quen thử, rồi em cưa cẩm em hẹn đi chơi. Khi hẹn đi chơi Nên chị hỏi nè, lúc mà ông xã em á gặp em ngoài đời á, lần đầu tiên á, ông xã có run vậy không? Trả lời gì trả bài? Dạ bình thường. Anh hỏi thật nè, vợ có viết kịch bản cho thuộc lòng không vậy? dạ không có. Sao trả lời trả bài vậy hả? Tụi chị hình dung á, cái lúc mà hôm đầu tiên mà ông xã mà gặp em á, mà ông xã tỏ tình với em theo kiểu này á, là em dính liền á, tại vì quá chân thành và quá dễ thương. Đúng không? Giống như Lúc đó tỏ tình em cũng run run vậy. vậy đó hả? Lúc em tỏ tình run em nói câu gì? Em nói giờ mình thử nhá. Thử là Thử cái gì? Thử cái gì? Giờ mình vang thử nhá. Lúc đó là gặp nhau ở đâu? Dạ rồi em gặp nhau ở quán trà sữa. Trà sữa hả? Trà sữa? Dạ trà sữa. Trà sữa quán ăn tên là trà sữa hả? phải không? Quán nước. Hả? Gặp nhau ở đâu? Dạ tụi em gặp nhau quán trà sữa, quán cà phê á. Trà sữa đúng không? Dạ. Em đang phát âm là chữ trà sữa. Trà sữa. Ủa em lúc đó là lớp mấy? Em lên đại học năm nhất, anh Thành đại học năm 2 thì tụi em mới biết nhau. Mới gặp lại nhau, mới gặp lại nhau Gặp và nhau biết nhau. trà sữa. Câu đầu tiên vợ em leo lên xe em ngồi, vợ em nói đừng có cua tôi nha, cua cũng không dính đâu. Tôi là tôi kết ông chú rể này. Rồi lúc mà lên gặp trên Facebook rồi xong sao? Làm quen sao? Em hỏi vợ em là tối nay mình đi chơi nha, bà thích đi đâu, ăn cái gì nè. Cái gì nè? Rồi xong hôm đó đi uống trà sữa rồi nói chuyện gì? Dạ tụi em nói chuyện học, đỏ sách, rồi rồi vợ em thấy em tưởng là giấu gia đình BD vậy, cái vợ em thấy tội nghiệp quá quen thử. Rồi lúc quen thử như vậy á thì bản thân em là em có muốn gọi là quen thiệt với vợ không? Lúc đó em muốn quen thiệt với vợ. Mà em ấn tượng gì mà em muốn cua bạn? Cái điểm ấn tượng của em về cái cô này Rồi vợ em nói chuyện sốc, kiểu như nhiều khi có bất cần ra. là sao? Rồi em nói bây giờ quen thử, em muốn quen được thì quen. Rồi em bực quá em quen cho rồi phải không? Rồi em cũng muốn quen thử. Tại lúc đó ai mà càng làm gì nói khó em là em càng muốn làm tới, em muốn cua cho dính luôn. Không. Nghe này anh hỏi nè, Dạ. nó như là quen thử, hôm này thấy ai mà khó quá tôi là cua cho dính, phải không? Thế thì có sống thử không? Dạ không có sống Dạ thử. không, À. tụi em không có Tụi sống em thử. thương nhau rồi gia đình cho cưới. Dạ. Mà sống thiệt luôn. Thì đó thì bởi vậy mới hỏi cái lúc Mới mà hỏi. đám cưới xong á, sống thiệt á là vui không? Vô gây lộn hoài. Về vấn đề gì? Dạ anh Thành ghen. Ghen, Dữ em lắm. ghen hả Thành? Dạ em ghen, em đa nghi. Chứ chị không nghĩ là em ghen đó. Danh hiền. Chị nghĩ em hiền khô à. Khi ở một mình với vợ em mới bộc lộ tính ghen. Chứ ở một mình bộc lộ tính ghen. Mỗi lần em ghen lên ví sao dụ hả? Dạ em hỏi đi với thằng nào hôm nay có nói Mà chuyện em hỏi với cái nó. giọng giống gì hay là hỏi cái giọng nó lớn hơn? Đó, em hỏi lớn hơn, la lớn hơn. Ba mẹ em ở bên phòng tự có chuyện gì chạy qua. Ủa em, Dạ. Hằng chia sẻ cho anh biết nghĩa là mỗi lần mà anh Hạnh ghen lên thì anh có hiền giống vậy không? Hay là anh dữ Thì, lắm? dạ không, cũng vậy á. Sáng giờ làm cái gì, đi với ai, đi với thằng nào á. Dạ, vậy thôi. Vậy hả? Rồi em trả lời sao? Anh Thành anh muốn á là em phải kể chi tiết rõ ràng sáng giờ làm gì cho nghe, nhưng mà làm gì em thấy khó chịu chứ, đâm ra em bực á, em nói lại rồi em với anh Thành gây lộn.
Vậy hả? Dạ. Cái lộn rồi đập đồ hay là sao? Hay là Gây lộn có xô đẩy nhau rồi có đập đồ, đập mấy cái hộp khăn giấy ở nhà rồi là để gì quăng hết luôn. Không khăn giấy à? Ủa mà lý do gì Thành lại ghen Thành? Dạ, tại vì em hay suy diễn. Ngày xưa em bị bạn bè chơi xấu, từ lúc đó em đâm ra đa nghi với mọi thứ xung quanh. Các em đa nghi với vợ của em. rồi bây giờ hiện giờ kinh tế của tụi em á là ai làm ra tiền? Dạ ba anh Thành. Ba mẹ Thành là vẫn là lo kinh tế cho hai đứa. Dạ ba mẹ Bên nói cạnh đó là em cũng có đi làm thêm dạ. một số thứ. Đúng rồi, anh Thành cũng có đi làm gia sư. Gia sư là Thành dạy về môn gì? Dạ, môn toán, môn văn. Toán và văn luôn. Dạ. Wow. Rồi mỗi lần gây lộn thì có đòi chia tay không? Dạ có. Ai là người đòi? Có hồi kỳ gây lộn quá trời em đòi chia tay, cái xong rồi cái anh Thành anh tức lên, anh đòi nói muốn chia tay thiệt đi, cái em xảo em năn nỉ lại. Em năn nỉ lại. Lúc đó Em mở cửa em nói muốn đi thì đi luôn đi, cái vợ em chui vô nhà lại, không dám đi. Vô nhà lại. lúc đó Ủa nhưng mà dữ. Thành tại sao Thành không xuống nước với vợ? Tính em vợ cọc lên. Mỗi lần cọc người Thành nói lớn không? Dạ thì cũng la nó giờ quăng hộp giấy đĩa thôi à, chứ mấy cái kia đâu dám quăng đâu. Quăng tung tiền rồi sao đúng không? Dân giỏi toán nữa mà, ta tính dữ lắm nha bọn. Vậy là hai bạn là chưa có em bé đâu đúng không? Dạ chưa. Có muốn có liền không hay là đang trong kế hoạch? Nhiều khi cũng muốn có nhưng mà bây giờ có hơi bị khó khăn cho nên 2-3 năm nữa. Thôi cũng được rồi. Rồi giờ hai bạn mong muốn thay đổi gì ở nhau vậy? Em mong muốn vợ em đừng có nói sốc, nói chuyện láo với em, nói chuyện nó bất cần với em. Với lại đừng có ngủ nhiều. Giờ em mỗi lần cãi lộn vợ em nói bây giờ anh muốn cái gì thì tùy anh đi. Dạ anh Thành thích nhẹ nhàng nói chuyện ngọt, mà mỗi lần em tức lên thì em hay chửi em la lắm, cho nên anh Thành Tức là mong vợ đừng có nóng nảy và đừng có nói sốc. Nhẹ nhàng. Được không Hằng? dạ được chứ. Được. Thế còn Hằng muốn ông xã mình thay đổi điều gì? Bớt ghen với là bớt đa nghi lại. Anh đi làm nhiều với anh học nhiều á, anh hay bị áp lực lắm cho nên anh hay bị căng thẳng. Thì em cũng mong là anh Thành bớt căng thẳng áp lực lại, sống vui vẻ. Đã có bao giờ mà tụi em suy nghĩ là giống như ra riêng á? Dạ. Tụi em cũng có suy nghĩ nhưng mà kinh tế bây giờ chưa cho phép cho nên tụi em đang sống với ba mẹ. Cái tịnh 3-4 năm nữa cái tụi em mới nghĩ tới chuyện ra riêng. Với lại em sống với ba mẹ thương lắm, không có gì á. Không, nhưng mà nếu mà tụi em sống như vậy á, thì là tụi em có khi nào nghĩ là mình sẽ phải làm việc xong rồi mình giúp đỡ cho ba mẹ ngược lại, tức là phải đóng góp tiền để cho ba mẹ trang trải cuộc sống Dạ không? có chứ, thì ba mẹ nói là bây giờ ba mẹ lo được, khi nào mà đi làm thì từ từ ba mẹ buông ra. Giờ bây giờ anh Thành thì anh cũng đang đi làm rồi, từ từ tụi em cũng ổn định. Thực ra thì bây giờ hai đứa đang là quá nhỏ, một đứa là 23 tuổi, đứa thì 22 tuổi. Theo chị là như vậy nè, hai đứa hiện giờ đang được cái sự bảo bọc của ba mẹ. Thì tranh thủ cái thời gian này, ngoài cái tình cảm giống như là vợ chồng ra thì hai đứa sẽ có thêm được một cái như vậy nè, thì hai đứa sẽ rất mau tiến bộ. Giống như là đôi bạn cùng tiến á, có nghĩa là em cũng phải lo sự nghiệp của em, bạn này cũng phải lo sự nghiệp bạn này, và hai đứa ngầm thi đua nhau. Mình phải tạo dựng sự nghiệp của mình như thế nào, mình làm ra làm sao để mà mình có được một cái thành tích trong công việc. Từ đó thì cái kinh tế của mình nó mới ổn định. Rồi từ đó mình mới có kinh nghiệm ở cuộc sống để mà mình quay ngược về mình lo cho gia đình nhỏ của mình. Để chi? Để chuẩn bị có con. Tụi em có suy nghĩ vậy là đúng, có nghĩa là 3-4 năm nữa hãy có em bé để mà khi mình chín chắn trong cái cuộc sống đã. Và bây giờ đừng có nghĩ là ỷ y lại cha mẹ. Tại vì thường như vậy nè, hai đứa mà sống chung với cha mẹ được bảo bọc hoài á, hay có cái động tác gọi là ỷ lại đó. Đừng có ỷ lại. Bây giờ em cứ hình dung đi, em phải tập làm vợ, có nghĩa là về phải biết quán xuyến nè, mình bớt ngủ lại, dọn dẹp nhà cửa, nấu nướng cho ba mẹ ăn, rất nhiều việc để mà làm, người ta gọi là những việc không tên của những bà nội trợ đó. Thì em phải học cái đó. Nếu mà thấy mẹ của Thành á, làm cái gì cái mình để ý, mình coi, mình bắt chước. Còn về phía Thành cũng vậy, còn nhỏ mà nhiều áp lực quá, nhiều stress quá cũng không có tốt. Cứ bình thường, thoải mái, nhẹ nhàng, phải có đủ sức khỏe để mà làm người đàn ông của gia đình. Chị chỉ có một cái khuyên tụi em bây giờ phải là như vậy. Đôi bạn cùng tiến nha Thành, cười lên cái cho vui coi. Cảm ơn em.
Dạ. Ảnh thì là xấu nhất với già nhất luôn. Trời ơi. Tự nhiên bé này nó thích mình ta. Em phải cua cho bằng được luôn. Cua xong hả em bào tiền nhiều lên. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to kêu để chào đón cặp vợ chồng tiếp theo. Mời em giới thiệu về mình. Em tên là Lê Minh Trí. À. Em là kỹ sư công nghệ thông tin khoảng chừng 10 năm. Nhưng mà thời gian gần đây thì em về làm giám đốc không lương cho bà xã của em. Vậy hả? Em năm nay bao nhiêu tuổi rồi Trí? Em 33 tuổi. Rồi, còn em? Dạ em tên là Lê Thị Xuân. Hiện tại em đang kinh doanh trong lĩnh vực spa và mỹ phẩm. Em năm nay 25 tuổi. Hai em gặp nhau trong một cái ngày đẹp trời như thế nào? Và câu chuyện tình của hai bạn lãng mạn ra sao? Kể cho anh nghe. Rồi, em với ảnh gặp nhau cách đây cũng 4 năm rồi. Thì lúc đó ảnh từ ở bên Úc về, vừa mới đi công tác về. Thì em thì lúc đó đi theo bạn của em, được làm mai cho bạn của ảnh. Thì em thì ham ăn, hồi đó còn nhỏ thì đi ham ăn thì đi ăn thôi chứ cũng không quan tâm gì hết. Ấn tượng đầu tiên thì em gặp thì em thấy sao ở đây ai cũng già với xấu hết, mà ảnh thì là xấu nhất với già nhất luôn. Trời ơi. Rất có duyên, rất có duyên. Ảnh mà để tóc hai mái mà tóc thì dày, đâu có được đẹp như Đan Trường đâu. Rồi rất là đen mà mập nữa. Rồi mặc đồ thì già lắm chị, áo sơ mi dài rồi quần thể dục mà còn mang vô giày đát nữa. Nói chung là em không ấn tượng gì hết, mà ảnh còn ham ăn hơn cả em nữa. Đó thì em gặp cô này thì như thế nào? Cũng nhìn cũng thấy dễ thương, trắng trẻo, nhưng mà em hoàn toàn là em không có thích, em có ác cảm. Tại vì em không có thích con gái, con nít gì mà ăn mặc gì mà hở hang kiểu đó rồi đi hẹn hò gì lung tung ý. Đó là kiểu đó đó. Lại không thích đó phải không? Nghĩa là hai bên không ai thích ai. Nhưng mà đến cái lúc nào thì hai bạn bắt đầu thích nhau? Có anh bạn á, ảnh nói làm mai cho cặp kia á, thì ảnh thấy cặp kia thì có vẻ không thành rồi, cái ảnh bắt đầu nhiều chuyện, ảnh làm mai em cặp này. Ảnh thì ảnh nói với em á là thấy Chí sao, anh thấy cũng thích em á. Thôi em không thích đâu, già quá à. Xong rồi anh còn nói với anh Chí là ê thấy nhỏ đó sao, tao thấy nhỏ đó cũng thích mày á. Rồi sao nữa? Thì em thấy tự nhiên bé này nó thích mình ta, hơi kệ, quen thử coi sao. Nhưng mà em có tin là cái anh kia nói là anh này thích em không? Dạ tin chứ chị, tại lúc đó em còn trẻ mà ảnh già vậy thì em cũng nghĩ chắc khoái gặm cỏ non thì cũng nhiều. Em cũng nghĩ vậy. Nhưng mà nhỏ bạn em á thì nó nói mày với anh Chí quen không hợp đâu nha, anh Chí chỉ quen mày chơi rồi cẩn thận dạng vậy. Em nghe vậy em tức lắm chị. Cái em nghĩ là em phải cua cho bằng được luôn. Cua xong hả em bào tiền nhiều lên tỏ cho đỡ cho ghét. Tự nhiên chê nhà mình nghèo rồi kia không xác định rồi quen chơi người ta không. Cái mối tình này bị 2-3 người đơm đặt lận á, đúng không? Cái người nhưng mà cái kia... đó là thật á chị. Cái mà ảnh nói gia đình em vậy là thật. Thật luôn á hả, thiệt không? Lúc đó là em cũng đứng tuổi rồi, cũng 30, nói chung công việc cũng ổn định, cũng ok. Thì lúc đó thì lần đầu tiên em hẹn với lại vợ của em á, là em qua nhà, em chở đi đám cưới. Thì em thấy nhà cũng hoàn cảnh cũng khó khăn. Nếu mà em mà tiếp tục nữa thì chắc là sẽ vất vả, khó khăn lắm. Thì em mới về em nói với bạn em là thôi chắc tao không có tiếp tục nữa đâu. Vợ bé Xuân nhà hoàn cảnh cũng hơi phức tạp quá. Đó, cái bị nghe học lại. Xong cuối cùng xong là bạn của em để nói cho bạn kia. Bạn kia nói cho bạn vợ em mà nghe. một lần nói là dặm thêm miếng mắm miếng muối vô. Đó trời phạt đó, bây giờ làm không công luôn á, không có một đồng bạc luôn á. Rồi bây giờ nè, khi mà em tiếp cận với cô này và bị vào cái lưới tình, cô lưới này đó, tình, lưới là tình. cô quen cho bỏ ghét đó, thì đến bao lâu thì em mới phát hiện là em yêu cô này thật lòng? Vợ em thì lúc đó nó ngây thơ lắm, như lúc mà dụ em á, ngây thơ lắm, trong sáng lắm, lúc nào cũng thánh thiện á đó. Em chỉ nghĩ thôi chị. Chị biết mình đã đặt mục đích rồi mà. Dạ, đúng Em rồi. cảm thấy là giống như em là sống vai người hùng vậy đó. Cái tùng cái bắp đúng không? Dính lưới rồi đó. Nhưng mà đến bao lâu thì cái tình yêu trong em dành cho anh này nó thành sự thật? Lúc sau rồi em thấy ảnh thương em dữ lắm, thương nhiều quá. Xong rồi em có nói với mẹ em, mà lúc đó em cũng có cảm động chút xíu rồi. Cái mẹ thì thấy ảnh cũng lớn rồi, sợ con gái bị dụ. Mẹ nói bây giờ thương thì mua nhà ở đi. Mà em biết là khả năng của ảnh không có, nhưng mà ảnh cũng chạy vậy lắm chị. Cái lúc đó em thấy tội nghiệp quá. Già mà mắt nheo nheo gì nè, rồi tay nhìn khổ đen nữa, mà cứ lái xe rồi đi tìm đất khu này rồi chung cư khu kia để mua nhà. Em thấy tội nghiệp quá. Cái em nói với mẹ là con nghĩ là không có được đâu. Mẹ nói rồi mê quá rồi các thứ. Cái em nói với ảnh thôi chắc không hợp. Ảnh nói thôi để anh cố gắng. Hai đứa cứ tìm hiểu này nọ các thứ để mua được chung cư rồi trả góp trong 20 năm, mấy chục năm á. Xong cuối cùng là quyết định là không, tại vì thấy như vậy thì sẽ mang nợ cả cuộc đời luôn. Xong rồi hai đứa quyết định là
không có mua nhà nữa. Rồi bây giờ anh muốn hỏi cái kết quả là hai đứa có nhà chưa? Dạ, hiện tại bây giờ thì tụi em không những có một căn mà có rất là nhiều căn và cơ sở kinh doanh cũng rất là phát triển. Câu chuyện rất dài. Dạ. Nhưng mà cho đến cái câu vừa rồi của em Dạ. thì anh phải nói rằng là anh không riêng vì anh Dạ. mà với chị Vân cũng như tất cả những người ở đây đều phải nói đâu là rất chúc mừng hai vợ chồng em cho tới thời điểm này. Giờ đáo hạn lại cái chuyện mà lúc mà yêu nhau đi, Yêu nhau lúc đó. mà còn khó khăn còn thử thách á, rồi em có biết là em đang bị thử không? Không, em không biết đâu chị, giờ em diễn giỏi lắm em không chuyện có nào mới biết. Sau đó thì là em bỏ ra một số vốn để lập nghiệp lần đầu tiên. Thì lúc đó là do hoàn cảnh á, thì là công việc cũng nhiều á, nên em với vợ em dọn về ở chung với vợ em luôn. Thì lúc đó thì Tức là hai đứa sống thử trước gì đúng không? Dạ đúng rồi. Sống thử trong bao lâu? 3 năm là 3 năm. Ồ. Dạ. Em có chia sẻ chút xíu là tụi em quen nhau 3 năm là gần như không có một ngày nào là tụi em không ở bên cạnh nhau luôn. Có nghĩa là có nhiều người còn một tuần gặp một lần, còn tụi em là ngày nào cũng gặp nhau. Sáng thức dậy là làm, xong rồi tối thức dậy cũng gặp nhau. Trừ khi thời gian ảnh đi làm em ở nhà, mà trưa ảnh về nghỉ chơi chút xíu á, cũng phải đi giao hàng cho em. Tại vì em tiết kiệm lắm chị. Tiền mà xe ôm đi giao á, thì em phải tốn tiền 20.000, 30.000. Còn ảnh đi thì em đỡ phải tốn. Trời ơi, tội nghiệp Tiếu rồi. Rồi bây giờ thì hai đứa có tin vui chưa? Dạ chưa, nhưng mà chắc sắp có. Đã có Nghi tin rồi phải rồi không? hả? Không, tức là vợ em hồi trước là giờ là không có muốn có con, không nghĩ tới. Nhưng mà em thì em rất có muốn là có con. Nhưng mà dạo này gần đây vợ em là cũng muốn rồi, cũng thích có em bé rồi, nhưng giờ chỉ còn vướng cái là sợ đau quá, không biết sao. Sợ Đau đau gì? hả? Đau đẻ hả? Dạ. Trời ơi, yên tâm với vấn đề đó cứ liên hệ tôi có bạn. Dạ. Nhưng mà bây giờ là áp lực công việc bớt rồi phải không? Dạ. Rồi bây giờ anh hỏi nè, bây giờ ngoài cái chuyện là cái như là tiết kiệm phải không và hà tiện, nhưng không dám thuê người nhờ chồng mình á đi vận chuyển đồ cho khách hàng nọ đó, thì còn có cái tính xấu đáng yêu nào không? Vợ em thì nhiều tính xấu lắm. Vợ em á, thì bước ra đường lúc nào cũng là xinh đẹp lộng lẫy hết á. Nhưng mà ở trong nó rất là bề bộn. Tức là Bề bộn á. đồ đạc mà em xếp từng cái em treo từng cái lên, mà chỉ cần kiếm một cái thôi là chỉ bưới quăng đầy hết phòng. Ngày nào em cũng phải dọn mấy lần. Rồi còn cái nữa là rất là hay kiếm chuyện với em. Nó là bực ở đâu á, quay qua Trúc anh em à. Đi lên hầm nhìn anh mập thù lù chán muốn chết. Trời ơi. Mỗi lần nghe vậy á, em có bị nhói lòng không? Không biết là đang gặp cái chuyện gì nè. Quen rồi phải không? Em cũng né Tại vì nè. em làm dịch vụ mà nhiều cái trường hợp em bực mình lắm, mà mình đâu có thể là nói được với ai đâu. Nhìn ảnh là bực mình lắm. Xong mỗi lần em nói sao anh mập quá vậy, thấy ghét quá đi. Không, anh đô mà, anh hót bụng vô vậy nè, không anh đô mà vậy đó. Anh đô vòng 2 nhất á. Lúc mà ảnh vui thì anh sẽ giỡn như vậy, còn lúc mà ảnh cũng đang bực luôn thì bảo đảm hai đứa sẽ cãi lộn. Mà mỗi lần bực như vậy cãi lộn lại thì nói thì sao? Thì vợ em hỗn với em luôn. Tao mày luôn. Cái em tức quá em giơ tay nè, mới có nhá nè, quýnh em te tu luôn. Đó giờ em bị là quýnh liền tay bị liền. quýnh chưa? Dạ Hay là chưa bao giờ hết em em quýnh hoài ảnh à? đâu. lên bờ xuống ruộng luôn hả? Tại vì em nóng quá thì ảnh nhịn em đi, và ảnh cứ nói lại là em sấn tới. Anh mới nói gì đó, một bọc tay, anh nói nữa, bọc tay nữa. Chung là em quýnh xong thì em thấy tội nghiệp lắm. Em vừa tức mà tự nhiên thấy thương quá, tự nhiên quýnh mình xong khóc ngon lành vậy. Khóc Bà hối hận khôn dễ sợ luôn. em cào ảnh mà ôm em lại hay gì là em cào cái tay hả chảy mới luôn. Mỗi lần vậy xong á em kêu mấy đứa cắt móng tay cho chị đi, xong rồi mới nói chị mới cào anh Chí nữa hả chị. Coi như biết luôn đó phải không? Dễ thương quá à. Nói nghe nè, mỗi lần hối hận vậy á, có nấu ăn rồi bù đắp em rồi hối chẳng. hận lắm, lúc đó em sẽ hỏi ảnh muốn ăn gì không, hai đứa mình đi ăn nha. Chứ còn em có nấu gì cho chồng? Chí không? Dạ, hai đứa em là không có nấu ăn luôn, toàn ăn tiệm luôn. Tụi em ở trên cái phòng á, ở dưới là kinh doanh hết rồi. Thì ở cái phòng đó thì chỉ có ở thôi. Tới rồi tụi em có căn hộ riêng, có đầy đủ hết rồi, tụi em sẽ nấu ăn cho vợ em. Em nấu ăn cho vợ ăn. Trời ơi sao ngược ngạo sao vậy? đáng yêu vậy? Vợ nấu ơi. chứ. Ôi, Trời ơi, với lại ông chồng tuyệt vời nè. người đàn ông này là chắc không có tật xấu gì đâu phải Em không? là chồng tuyệt vời. Chị em kể em chưa tới khúc em mà. Thì đó giờ chị mới hỏi Bây giờ nè, khui giờ nó đi tới chứ em đó. còn gì nữa không? Khoan đã, bên này Bên cái nữa là đội hay A khoan. hỗn với em. Nói chung là không có bao giờ chịu thua em gì hết, cái gì cũng phải hơn. Em chạy xe em kêu ôm đi, cái không chịu, cái em nói là không ôm, cho nhỏ khác ôm nha. Cái em nói cho nhỏ khác đi. Em quen người khác, cưới người khác sướng. Cái em quay lại em nói đừng nói tào lao nha. Cái em nói anh nói ngu chứ á. Cái em tức quá, em nói không có thằng ngu nào mà cưới được em đâu. Thôi thường vậy thôi, im lặng đi rồi trở về đi. Tính ảnh thì thích phải phân tích cái vấn đề ra rõ ràng. Xong rồi ảnh dừng xe ngay ngã ba luôn.
Anh nói tại sao em lại nói anh ngu như vậy, em có biết là ngu là phải như thế này không, mà anh đâu có ngu đâu. Nói chung anh giải thích mà người ta đi ngang đi qua đi lại giống như hai đứa đang cãi lộn, em quê ơi là quê luôn. Mà lúc đó đang tức như vậy làm sao mà em hiểu được. Dạ. Thế còn em bây giờ cho em khui cái tật xấu của Trí á. Anh hay phân tích vấn đề lắm. Ví dụ bên em cái đèn bị hư, em kêu anh cái đèn này hư nè, anh sửa đi nha. Thì ý em là chỉ muốn anh chạy thật là nhanh ra cái kiểu tiệm hàng, anh mua một cái bóng đèn khác anh gắn vô vậy là xong. Nhưng mà không, anh bắt đầu anh ngồi phân tích cái bóng đèn này là bị đứt một bóng hay là nhiều bóng, cái hệ thống nó đang bị cái vấn đề gì, có xảy ra cái gì nghiêm trọng không, và mua bóng đèn ở đâu thì sẽ được giá tốt nhất, và cái hiệu gì đó sẽ hợp với cái thiết kế này. Nhức đầu luôn á. Nhưng mà cái đèn đó là đèn thiết kế riêng, mua không có, vợ em không có hiểu cái vấn đề đó. Một cái bóng đèn khác vô rồi nó bị sai với cái trang trí. Đúng rồi, mất mấy ngày lận, anh rất là lâu rồi mà. Dạ. Còn gì nữa? Cái vấn đề chậm nó nên kéo luôn cái sự mà hai đứa tâm sự. Ví dụ em đang kể một câu chuyện rất là gay cấn về một người nào đó đối xử với em như vậy là không tốt, xong em muốn ảnh là phải đồng nhiệt với em là đúng rồi, anh cũng thấy nhỏ đó vậy. Không, anh im lặng vậy nè. Cái hỏi anh không thấy câu chuyện nó tức như vậy hả? Nói chung là anh phải suy nghĩ coi cái câu chuyện nó có tức hay không. Sau rồi 1 tiếng sau em bực lắm rồi. Em ơi, anh suy nghĩ ra rồi, chuyện nó không có tức vậy đâu. Trời ơi, mất hết cả hứng. Nên là cho nên em rất là áp lực luôn, mỗi lần mà bực mình cái gì em đâu biết kể với ai đâu. Em muốn chồng em thay đổi cái gì? Dạ em chỉ cần anh suy nghĩ nhanh lên thôi. Còn theo mọi người nói thì anh rất là thương yêu em. Rồi bây giờ Trí mong muốn Xuân thay đổi điều gì? Bớt nóng tính với em là em vui rồi, nhưng mà cái điều đó nó không quan trọng. Điều quan trọng mà em mong mỏi, em khát khao nhất là năm sau vợ em chịu để em bé. Giờ chị thấy vậy nha, cái điều mà em nói là hoàn toàn chính xác, không cần ai nói, tụi chị ở đây cũng cảm nhận rằng Chí rất là thương em. Đó, cái vấn đề ở đây là em đừng bao giờ để mất đi cái người đàn ông này. Là cái thứ nhất là chị khuyên em. Cái điều thứ hai chị muốn khuyên em nữa là em nên có con. Em phải có con để gắn kết cái gia đình này lại. Em hiểu không? Điều thứ ba, chị muốn nói như thế này, chồng em không thể nào mà có thể thay đổi theo như ý em muốn. Vì sao? Chồng em lớn tuổi hơn em nhiều, và trong cái cách suy nghĩ của chồng em là suy nghĩ của một người lớn, chín chắn. Chứ không thể là giống như bây giờ á, em phải chín chắn lên, chứ còn chồng em không thể nào thành là trẻ con giống như mình được. Cái đó nó khác, và cái điều đó là em cần hòa nhập với chồng trong chuyện đó ha Cưng ha. Bây giờ cái điều cần thiết nhất là có em bé. Khi em có em bé đó, tự dưng em sẽ thấy em đầm giống như chồng em. Và em dạy con cũng giống như chồng em dạy em vậy đó. Khi mình dạy con mình phải suy nghĩ là mình nên nói với con mình điều gì. Đúng không? Đúng rồi. Đó nha Cưng. Dạ. Rồi sắp tới là một năm ngày cưới rồi, anh tạo động lực cho em nha. Đó, tạo động lực nữa kìa. Trời ơi, món quà bất ngờ. Wow, đứng lên Cưng, đứng lên, trời ơi. Lấp la lấp lánh. Trời ơi, cái vợ trời ơi hoài à. Giờ là bất ngờ chưa? Dạ rất là bất ngờ luôn á, hột bự nữa. Cảm ơn em. Và bây giờ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một phiếu quà tặng chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp dành cho cả hai vợ chồng luôn nha, tại hệ thống Shin House Spa và Domestic trị giá 3 triệu đồng. Shin House chất lượng tạo nên thương hiệu. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm viên uống nhau Cycle Champlus trị giá 1.500.000 đồng, giúp trẻ hóa làn da từ sâu ở bên trong, làm mờ vết nám và tàn nhang, giúp da luôn căng và sáng mịn. Và món quà thứ ba đó chính là 6 hộp viên uống sáng hồng nhất nhất trị giá 1.500.000 đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chui nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại và nghe kỹ câu hỏi nha. Địa điểm lãng mạn nhất mà vợ chồng bạn đã từng đến. Địa điểm lãng mạn của hai bạn này là ở đâu? Quy qua An Vũng Tàu, quán trà sưởi. Rồi, cặp vợ chồng của Trí và Xuân. 1, 2, 3. Địa điểm lãng mạn của bạn đâu? An sinh nhật đầu tiên của chồng ở thuyền bến Bạch Đằng, Marina Bay Sen World. Hai chú rể tính cho xong. Rồi mời hai chú rể bước qua. Nào, 1, 2, 3, suy nghĩ. Rồi mời hai em ưu tiên chọn màu. Màu hương. Rồi mời hai em. Dạ chọn màu đỏ. Màu đỏ. Mời các em. Và Thuận và chị Vân sẽ mở nha, mở trước nha. 1,
3 chui nồi. Trời ơi. Rồi nào, chuẩn bị 1 2 3 mở ra. Kính thưa quý vị, như vậy là khán giả chúng ta sẽ có cơ hội nhận được phần quà này, đó chính là 6 hộp viên uống sáng hồng nhất nhất. Để nhận được phần quà này chúng ta phải trả lời câu hỏi của chị Vân. Và câu hỏi đó như sau: người chồng ở cặp đôi thứ nhất có tật xấu gì? A. Hay ghen. B. Đa nghi. C. Cả hai tật xấu trên. Và câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Nếu như chúng ta không xem được chương trình này, chúng ta có thể xem lại các chương trình Vợ Chồng Son ở trên kênh YouTube MCV Media. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30 trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Thành phố Hồ Chí Minh cùng MCV hợp tác sản xuất.